Hi, xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của gia đình Cam. Yo, cuối cùng thì ngày này cũng đã tới. Đây là một chiếc vlog mà mình muốn chia sẻ với mọi người từ rất là lâu rồi. Nó đã bị delay khoảng tầm gần 1 tháng liền vì chờ đồng chí máy này về. Nếu như mọi người theo dõi mình lâu ấy, thì mọi người cũng sẽ biết mình là một người rất là thích nấu ăn, mình là một người rất là thích pha chế. Trước đó hầu như thì mình chỉ có pha cà phê phin thôi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng unbox tất cả những cái đồ để mà mình set up cái khu pha chế cà phê này nhá. Món đồ đầu tiên ở trên tay mình đây là một cái hộp hút chân không. Hộp hút chân không ý, thì mình nghĩ nó rất là quan trọng, tại vì là dù bạn có chơi cà phê máy hay không, hay là bạn đơn giản là uống cà phê phin thôi, thì các bạn cũng nên có cho mình một chiếc hộp hút chân không như thế này. Hộp hút chân không này thì nó có tên là Philo Osmotic Vacuum Canister. Cái này thì mình đặt mua ở trên Shopee. Khi mà mình đọc vào review ấy, thì mọi người khen cái hộp hút chân không của Philo này rất là nhiều. Mặt kính trơn như thế này để chúng ta có thể nhìn được cái hạt cà phê hoặc là cái bột cà phê ở bên trong. Đó, khi mọi người mua về cái hộp này nó sẽ trông như vậy. Cái mặt trên của nó ấy sẽ có tên của thương hiệu, một cái nút này và một cái lỗ tròn này. Thì các bạn muốn xả chân không ra thì rất là đơn giản. Các bạn ấn vào cái nút ở giữa này. Đó, các bạn sẽ nghe một cái tiếng nó xì ra. Và lúc đấy thì các bạn có thể dễ dàng các bạn mở cái cà phê. Thì các bạn có thể nhìn thấy là cái cà phê bột ở bên trong ấy nó hút chân không rất là tốt luôn, cho nên là cái cà phê bột của mình ở bên trong nó không bị vòn cục. Các bạn muốn bảo quản thì các bạn đậy vào. Các bạn sẽ nhìn thấy là cái nút này nó còn đang ngang với cả trên cái bề mặt hộp như thế này. Các bạn sẽ cầm này, các bạn xoay. Các bạn cứ xoay đi xoay lại liên tục đến khi mà trong này nó xuất hiện một cái đường màu xanh lá cây như thế này, là có nghĩa là cái hộp này của các bạn nó đã được hút chân không rồi. Rất là dễ sử dụng đúng không? Bạn nào muốn bảo quản cà phê hay là những cái loại hạt mà cần cái độ khô ấy, thì mọi người thử tham khảo cái lọ hút chân không này ha. Khui tiếp cho mọi người cái này, một cái khay mà để các bạn để ra thành từng ống cà phê. Có nghĩa là thay vì việc là ngày nào các bạn cũng sẽ phải cân, thì chúng ta sẽ cân sẵn và chúng ta sẽ để trong các hộp như thế này. Cái này thì để cà phê hạt chưa xay nhé, mọi người không cần phải cân đi cân lại hàng ngày. Cái hộp này thì ở bên trong trông nó sẽ như thế này. Ở dưới này thì nó sẽ có 4 cái chân cao su để bảo đảm cho cái trường hợp mà mọi người để ở trên mặt sàn nó không bị chạy, nó sẽ không bị di chuyển. Cái ống này ấy, nó là bằng nhựa chứ không phải là bằng thủy tinh. Trên này thì nó sẽ có một cái chỗ để mà thông hơi. Đây, cái nắp nó sẽ có một cái chỗ để mà thông hơi như thế này. Trong cái bộ này thì nó sẽ bao gồm cả một cái phễu để mọi người khi đổ cà phê vào đây sẽ được dễ dàng hơn. Phễu sẽ để ở cái lỗ này. Cái bộ khay đựng này mình thấy rất là đẹp luôn ý mọi người ạ. Wow, nó đẹp hơn mình tưởng rất nhiều. Cái màu gỗ xong rồi cái màu kim loại đen của cái khung này nó được sơn tích điện ý. Cái chất lượng gia công nó rất là cao luôn. Sản phẩm tiếp theo mà mình muốn giới thiệu tới mọi người đấy là một cái cân tiểu ly. Cái cân tiểu ly này nó cũng là của cái hãng MHW3 Bomber này luôn. Cân tiểu ly thì rất là quan trọng luôn khi mà các bạn pha cà phê hay là bạn pha bất kỳ một cái loại đồ uống gì đó, thì cân tiểu ly nó sẽ giúp cho cái định lượng đồ uống của các bạn nó được chính xác. Rõ ràng rồi là chúng ta cũng không thể nào đong cái lượng cà phê bằng mắt thường được đúng không? Cho nên là cân tiểu ly mọi người bắt buộc phải có ha. Nói chung là cái hãng này thì nó là một hãng của Trung, nhưng mà mình thấy là mình đánh giá là cái chất lượng cũng như là cái hình thức rất là sang xịn mịn luôn. Giá thì tất nhiên là nó sẽ nhỉnh hơn các loại khác một chút, nhưng mà mình thấy mọi người review về hãng này tốt lắm. Trong này thì nó sẽ đi kèm bao gồm thêm một cái sạc và một cái tấm thảm cao su để mọi người để cái handle lên, để trên như trên này cho nên không bị trơn trượt. Đó, trông rất là đẹp đúng không mọi người? Cái bộ cà phê lần này thì mình muốn là hoàn toàn của mình nó sẽ là màu đen, cho nên là wow, thích quá. Cái cân này thì nó trông siêu minimal luôn, và đây chính là cái điều mà mình rất là thích. Mình sẽ mở nó ở bên này này. Đó, cái mặt số cảm ứng nó sẽ hiện lên trên mặt cân. Cái tên này nó là time, để khi mà mọi người chiết cái ly cà phê của mọi người ra ấy, thì mọi người muốn chiết cái ly cà phê đấy trong khoảng thời gian là bao lâu, 30 giây, 32 giây, 35 giây. Thì khi mà mọi người ấn time này, đó, thì nó sẽ đếm số giây như thế này. Cái cân này khi mà hết pin thì mọi người sẽ sạc Type-C ở ngay bên cạnh đây. Mình chọn size này là size nhỏ, nó sẽ phù hợp với việc pha chế. Đẹp quá. Cái này đi. Cái dụng cụ này của mình ở đây thì nó sẽ có 8 chân. Cái này thì khi mà các bạn pha chế cà phê thì mình thấy rằng là hầu như là với những cái quán cà phê mà
người ta làm công nghiệp hay là người ta đông khách ấy, người ta thường bỏ qua cái bước này chắc chắn rồi, tại vì là thật sự là mình thấy rằng là nó cũng không quá là cần thiết đâu. Cái lúc nào mà cà phê của mọi người lại chẳng may bảo quản nó không được tốt ấy, nó hơi ẩm, thì cái dụng cụ này thì nó sẽ rất là quan trọng nhé. Khi mà mọi người xay cái bột cà phê ra thì nhiều khi mọi người sẽ cần cái kim như thế này để dàn đều và nó không bị vón cục cà phê. Tiếp theo thì đây là một cái dụng cụ mình nghĩ nó cũng khá là quan trọng đấy, người ta gọi là cục OCD. Cái cục này thì mình cũng mua không của brand nào cả, nó rất là rẻ, có hơn 100 thôi. Mình thích những cái thứ mà nó màu đen trơn như thế này, mặt dưới của nó là kim loại, bóc ra ha. Cái này thì trước khi mà mọi người cho cái handle vào máy thì mọi người sẽ cắm cục OCD này vào cái basket, có nghĩa là cái giỏ của cái handle của cái tay cầm cà phê ấy. Sau đó mọi người sẽ xoay. Khi mọi người xoay như thế này sẽ giúp là cái cà phê ở trong cái basket nó được dàn đều ra. Mình nghĩ rằng là mình pha ở nhà một ngày thì chỉ có khoảng 1 đến 2 ly, hôm nào có bạn bè đến thì 4-5 ly thôi, cho nên đây cũng là một cái mà mình sẽ muốn là cái chất lượng cà phê của mình nó được tốt nhất. Cho nên là mọi người nên có một cái cục OCD này nhá. Đây là cái tumbler. Ở đây thì mình có hai cái tumbler. Cái tumbler này thì là một cái tumbler lò xo mà mình mua cùng với cả cái cục OCD trước đấy, thì nó cũng không có brand gì cả. Đây trông nó màu đen như thế này và ở dưới thì nó là kim loại bằng inox sáng bóng. Hôm đấy thì do mình rảnh mình lướt thôi ấy, cho nên là trời ơi mình thấy cái tumbler của cái hộp BHW này đẹp quá, cho nên là mình quyết định là mình lại xuống tay để mình mua cái cục này. Và các bạn biết gì không? Là cái cục tumbler này nó đắt gấp 10 lần cái cục tumbler này. Thì trong này nó sẽ có một cái thảm cao su, một cái lò xo để mọi người thay thế. Và đây là nhân vật chính. Ây da, mình cũng ngồi cật vào đây ha. Chính này. Đó, nhưng mà phải công nhận là nó nặng hơn. Nó chắc chắn cầm nó đầm tay hơn cái cán ở trên này. Cầm nó đầm tay hơn rất là nhiều. Và mọi người có thể nhìn thấy này, nó thiết kế ở bên mặt inox này, có viền gợn sóng và nó màu đen. Cái lực ấn thì tí nữa khi mà mình sử dụng thì mình mới biết được. Ấn cũng ok. Còn đây là cái hơn 100.000 này, sẽ ấn kiểu như này. Ấn thì sẽ hơi khó hơn đấy. Nó không phải là liền một khối giống như cái này, và ấn cái lò xo nó nằm ở cái khe đây là nó sẽ có một cái chặn như thế này, nó to hơn cái giỏ lọc, và mọi người ấn xuống. Về trong hình thức rồi độ dày dặn các thứ thì cục này thì khỏi phải nói rồi. Rồi bây giờ đến một trong những cái dụng cụ siêu quan trọng, nó quan trọng gần như là nhất bên cạnh chiếc máy pha cà phê. Đấy chính là handle. Đây, chúng ta sẽ cho cà phê vào trong cái giỏ lọc đây và lắp vào máy để mà chúng ta chiết cà phê. Thì cái này là mình mua thêm thôi. Ở trong cái máy pha cà phê này chắc chắn là nó sẽ luôn luôn có một cái tay cầm đi kèm. Nhưng mà cái tay cầm của cái máy này nó là cái loại 2 vòi, mà mình lại không thích cái 2 vòi đấy lắm. Mình thích cái loại tay cầm mà nó không có đáy như thế này hơn. Cái này thì mọi người chỉ cần đẩy cái phần dưới đáy này lên thôi là mọi người sẽ gỡ được cái giỏ lọc ra. Cái giỏ lọc này mình mua ấy, là cái giỏ lọc mà để chiết double espresso, có nghĩa dành chiết được thành 2 ly luôn. Đây, cái không đáy thì nó sẽ như thế này. Cái này là một cái giỏ lọc. Cái basket này thì mình sẽ sử dụng để mà mình có thể pha được double espresso luôn. Tại vì một mình bản thân mình uống là mình đã uống double rồi. Cái này tay này thì mình mua là tay gỗ để nó hợp với cả cái máy mà mình sử dụng. Cái này là mình pha dạng Americano, là sẽ không có sữa, chỉ có nước lọc, đá và cà phê thôi. Nhưng mà mình chiết từ cà phê phin của Việt Nam mình, rất là ngon. Tiếp theo là cái hộp này ha. Cái hộp này thì như nó là một cái khay gỗ, đi kèm là một cái khăn. Cái màu gỗ đậm. Mọi người nhìn đã không? Wow. Cái này nó sẽ có hai cái tay cầm, để hai cái tay cầm vào. Tại vì lúc nãy mình có nói mình đã mua thêm một cái tay cầm không đáy này, thì khi nào mà không sử dụng thì mình sẽ để nó vào đây. Tuyệt vời luôn, rất là hợp với cả cái khu vực tủ đằng sau này của mình luôn. Cái này của mình là size 58, cho nên là mọi người phải chú ý khi mọi người đặt ấy, thì mọi người phải xem cái này này, nó là size 58 nhé. Đấy, xong rồi ví dụ như là cục OCD này size 58 để vào đó. Mình thực sự là mình rất ưng cái khay này luôn ấy. Mọi người thấy không? Để lên trên này nó vừa đẹp và nó vừa gọn gàng nữa. Và bây giờ là sẽ đến hai thứ quan trọng nhất. Những bạn nào mà đam mê về cà phê thì cũng sẽ hiểu là
cái tầm quan trọng của việc cái máy xay nó quyết định đến cái chất lượng của cái cà phê nó như thế nào, đúng không? Thì cái máy xay này sau rất là nhiều thời gian mình tham khảo, mình tìm hiểu, cũng như là mình muốn tìm một cái mà nó ở một cái giá tiền nó hợp lý mà sử dụng nó vẫn nhỏ gọn, tại vì mình sử dụng gia đình mà. Thì cuối cùng mình đã đi tới quyết định là mua chiếc máy này của Tamor. Cái máy này trông nó cũng nhỏ gọn lắm, mà mình nghĩ nó sẽ phù hợp với tổng thể của cái bộ pha cà phê này của mình. Lâu lắm rồi thì mình mới khui một cái đó nó nhiều như thế này và nó làm cho mình hào hứng như thế này. Có nghĩa là từ cái đợt mà bọn mình sửa nhà xong, đây là từ tháng 7 là mình cũng bận. Sau đó thì mình cũng đắn đo mãi là mình có nên đầu tư hay không. Cái máy này mình mua lâu là mình cũng không nhớ bao nhiêu tiền. Cái máy này mình mua là 12 triệu. So với cả một cái máy xay thì 12 triệu nó là một cái giá nó cũng không quá đắt đâu mọi người ạ. Bị lủng một cái lỗ này trên đây. Đây là cái hình của cái máy này mọi người. Ở bên trong thì được đóng gói rất là đẹp. Ngang là kiểu như này. Cái máy này thì nó sẽ có màu đen, rất là nhiều phụ kiện đi kèm. Đây là dây nguồn này, một cái bóng hơi. Cái này nó sẽ giống như cái vệ sinh máy ảnh đấy mọi người. Để mọi người thổi thì mọi người xịt những cái bột cà phê. Rất nhỏ gọn luôn. Nó rất là nhỏ gọn luôn, thiết kế nó rất là hiện đại. Trên này thì nó sẽ có một cái bàn xoay như thế này. Nó có thông số để chúng ta điều chỉnh kích cỡ dao. Đổ cà phê vào đây. Cái này thì nó không phải là lưỡi dao hình nón, nó là lưỡi dao phẳng. Như các bạn nhìn nhá. Cái này thì nó sẽ có nam châm ấy. Để cho cái nắp của các bạn nó sẽ được luôn kín. Cái này nó hay nữa là nó có nam châm, thì nó sẽ luôn hút vào vị trí mà để các bạn hứng cà phê. Một trong những cái ưu điểm nữa đấy là nó sẽ có một cái nút xoay ở bên dưới cái đầu ra cà phê như thế này, để mà chúng ta có thể loại bỏ hết những cái bột cà phê nó dư lại ở trong máy. Nó làm ảnh hưởng đến chất lượng của cái ly cà phê của chúng ta. Chiếc máy này thì mình chưa dùng bao giờ, cho nên là mình cũng sẽ chưa dám nói quá nhiều về cái chất lượng khi mà nó xay ra. Con máy này là nhỏ mà có võ và nó phù hợp cho việc mà chúng ta sử dụng gia đình rất là nhiều. Cái máy này nó cũng có cái màu trắng rất là xinh, và mình thích cái màu đen này mà nó được sơn tích điện lì này, đẹp quá. Cho vào đây phát là nó hút vào đây như thế này luôn, là các bạn cũng không sợ nó sẽ bị rơi này. Cái ly nó sẽ không sợ nó bị rơi, tại vì nó có nam châm để nó hút ấy. Cuối cùng thì bây giờ chúng ta sẽ đến nhân vật chính của chúng ta. Đây là một phiên bản mà mình cũng có đặt riêng. Cái đơn vị mà mình đặt thì họ không có cái màu này, nhưng mà mình đã đặt cái màu này làm sao để phù hợp với cả cái khu vực mà mình định đặt. Đấy cũng chính là lý do mà tại sao mà mãi đến bây giờ sau gần 2 tháng đặt thì nó mới về. Ở cái chỗ mà mình mua cà phê ấy, thì người ta còn tặng cho mình rất là nhiều đồ đi kèm với máy như thế này. Khá là nặng đấy mọi người ạ. Máy này mấy chục cân. Mọi người nhìn thấy nó rất là hợp với ở khu này của nhà mình đúng không? Cái đơn vị người ta phân phối cái máy này ở Việt Nam ấy thì người ta chỉ có màu trắng thôi. Màu trắng thì trông nó rất là trẻ trung, trông nó rất là Hàn Quốc. Nhưng mà mình thích cái màu này hơn, tại vì là mình xác định là mình sẽ để ở khu này. Nếu mà cái máy pha cà phê này mà mình để ở cái khu bếp ấy thì lựa cái màu trắng nó sẽ rất là hợp lý. Nhưng mà tại vì là mình xác định là mình sẽ để đây, cho nên là chọn cái màu này. Trông nó vừa hiện đại mà nhìn nó vẫn có cái gì đó nó rất là hoài cổ. Hộp đi cùng này thì nó sẽ có những cái phụ kiện dùng cho cái máy này. Chiếc máy này của mình là của hãng Eurosio, và cái dòng máy này của mình thì có tên là Zarea. Đây là một cái thương hiệu của Hàn Quốc và ra mắt vào năm 2013. Ở trong cái hộp này thì nó sẽ có một cái bàn, cái đế này đó, để mà chúng ta lắp vào phần dưới của cái máy. Cái khay này chúng ta sẽ lắp vào cái máy. Chỉ như thế này thì cái máy của chúng ta nó mới hoàn thiện này. Một cái điểm của cái máy này rất là hay là tại vì là cái máy này nó có thêm cả màn hình mọi người ạ. Có thêm cả màn hình thì ví dụ như là những cái thông số hoặc là những cái setup mà mọi người muốn chiết cà phê như thế nào, rồi cái thời gian chiết bao nhiêu, chiết ra sao, rồi áp suất như thế nào thì chúng ta sẽ điều khiển trên cái màn hình này, và nó sẽ giúp cho chúng ta kiểm soát được cái chất lượng của cái ly cà phê của chúng ta khi mà chúng ta pha ra. Mình cũng không nghĩ là cái bảng này nó cũng sẽ màu đen, và cái nút này thì nó cũng sẽ là gỗ luôn nhé. Đẹp quá. Trong cái hộp này thì nó chắc chắn luôn là sẽ có một cái tay mà lúc nãy mình còn nói với cả mọi người đó, nó sẽ có một cái tay đi kèm đây.
sẽ có một cái tay đi kèm như thế này, và cái tay cầm này của nó sẽ là dạng vòi như thế này để chia sang hai bên. Đấy là lý do mà tại sao mình muốn mua thêm một cái tay cầm khung đáy mà lúc nãy mình có unbox cho mọi người xem á. Cái này thì nó là cái basket mà chỉ có một short thôi, thì cái lưới ở bên dưới nó sẽ nhỏ hơn. Handle của hãng cũng rất là đẹp. Cái này thì nó không phải là lò xo, nhưng mà trên này thì nó cũng sẽ được gia công gỗ với cả cái cao su màu đen như thế này. Giỏ lọc này của mình thì nó là size 58mm, cho nên là cái này chắc chắn là nó cũng là 58mm rồi. Cái này thì chúng ta sẽ phải dùng lực tay ấn cơ xuống cho nó không có lò xo như thế kia. Cái thảm bằng cao su. Cái thảm này thì chúng ta sẽ để nó ở bên cạnh cái mép bàn để chúng ta nén cà phê trước khi mà chúng ta lắp nó vào máy. Mệt quá mọi người ơi. Mình có hai cái vị trí mà định đặt máy pha cà phê. Lúc đầu là mình phân vân là mình để ở cái chỗ giấy ăn này này. Đấy, nhưng mà tại vì nó đã có cái máy lọc nước rồi, mà để thêm cái bàn đảo mà chuyên để pha chế của bọn mình nữa thì mình sợ là nó sẽ hơi nhiều đồ, nhìn nó sẽ hơi rối mắt. Cho nên là mình quyết định là mình sẽ đặt cái máy này ở đây. Vì vậy mà mình mới mua nó có cái màu như thế này. Đó, cái khu này thì sửa nhà cách đến 4 năm khi bọn mình mới chuyển vào Sài Gòn là mình đã định làm chỗ này thành khu pha chế rồi. Tuy nhiên thì hồi đó thì thiết kế cái tủ này nó không phù hợp với kích thước, cho nên là bây giờ là sau 4 năm khi lần sửa nhà này lại mình đã đo cái kích thước chuẩn để mà đặt được cái máy pha cà phê nó ở vị trí này. Kích thước siêu hợp lý để ở vị trí này luôn. Cái này thì cái vòi đánh sữa nó sẽ nằm ở phía bên tay trái, cho nên là bên này chúng ta nên để những cái khoảng rộng và chúng ta sẽ thao tác để sắp xếp cà phê các thứ nó ở đây. Cái máy này nó có một cái hay nữa, đấy là có một cái vòi nước nóng thì chúng ta có thể lấy trực tiếp nước nóng. Nếu mà các bạn pha những cái loại đồ uống như là matcha hay là những cái loại đồ uống mà chúng ta cần đến nước nóng ấy, thì cái máy này nó cũng sẽ có vòi nước nóng ở đây luôn. Trên này thì là nhạc và đĩa than nọ kia các thứ nữa. Tuyệt vời. Bây giờ thì mình sẽ bóc mấy cái siêu này ra này. Đây mình đã bóc toàn bộ những cái dán decan để bảo vệ cái inox này. Trong chiếc máy, mọi người đánh giá chiếc máy này như thế nào? Nó vừa có nét cổ điển mà nó vừa có nét hiện đại, cộng với việc là nó cũng có màn hình này rất là dễ sử dụng. Đây, về cơ bản nếu mà setup thì mình sẽ setup như thế này. Một chút nữa mình nghĩ rằng là mình sẽ chuyển cái đĩa nghe nhạc, đầu đĩa nghe nhạc này sang bên này để nó không bị hai cái khối đen cạnh nhau như vậy ấy. Đó. Ở đây thì sẽ có máy pha cà phê này. Trên này thì sẽ là một cái cân để chúng ta cân cái định lượng cà phê mà chúng ta muốn chiết ra. Đấy. Bên cạnh này thì sẽ là cái màn hình của cái máy. Tí mình sẽ đấu điện vào. Chắc chắn rồi, bên này thì là sẽ có máy xay. Từ máy xay chúng ta sẽ lấy rồi chúng ta sẽ thao tác các thứ ở đây. Bên cạnh máy xay thì sẽ là những cái ống như thế này để mà chúng ta đổ vào trong này. Đó. Bên này thì là một cái khay để chúng ta sử dụng những cái bộ dụng cụ hàng ngày, bao gồm có tamper thủ công và tamper lò xo, OCD, hai cái handle ở đây. Ở cái ngăn tủ bên dưới này thì trước mình có nhờ cái anh mà làm nhà cho mình ấy là bổ sung cho mình thêm cái hệ ngăn kéo ở bên trong. Thì ví dụ như là những cái lọ cà phê ấy thứ thì mình có thể để ở đây khi chưa sử dụng tới. Còn ở dưới này thì mình sẽ để một vài những cái dụng cụ khác. Ví dụ như ở đây thì mình đang để những cái đồ để pha cà phê giấy, pour over, hoặc là trên này thì mình sẽ để những cái cốc ly chén. Mình đã cho nước vào bên trong rồi thì bây giờ đang khởi động. Đây bây giờ đang chờ setup một chút, nó sẽ vào nước ở trong máy móc nữa các thứ, thì sau đấy thì chúng ta có thể làm cà phê được rồi. Mà nước ở trong máy đã setup xong mọi người thì nó sẽ không còn cái tiếng u như vừa xong nữa. Thì đây là cái màn hình, thì chúng ta sẽ điều chỉnh profile. Mọi người sẽ nhìn thấy là ở đây là profile 1 đúng không? Nó sẽ có profile 2. Đây là manual, là kiểu cái chế độ mà người ta đã setup sẵn. Nó sẽ có những cái profile này thì chúng ta sẽ tự setup theo cái thông số mà chúng ta mong muốn. Nếu mọi người đã setup và có kinh nghiệm rồi thì mọi người sẽ ấn cái nút màu xanh như thế này để lúc đấy thì chúng ta sẽ chiết xuất cà phê. Với cái máy này thì chúng ta vừa có thể sử dụng thao tác điện tử mà vừa có thể sử dụng thao tác cơ tay được. Ok, như vậy là cái khu vực cà phê đằng sau và khu vực đĩa hát ở trên thì mình đã setup xong rồi. Thì đây là những cái đồ mà bên Thời Đại Coffee, là cái bên mà mình mua máy ấy, người ta tặng mình. Mình sẽ gắn cho các bạn cái địa chỉ, nếu mà các bạn có ý định mua máy pha cà phê thì cũng có thể qua đây để tham khảo ha.
mình còn cần phải học và cần phải luyện tập rất là nhiều. Cái latte art này thì nó khá là khó đấy, mà nó sẽ dành cho uống cà phê nóng. Và cái mục tiêu trong năm 2025 này của mình là mình sẽ cố gắng thật là nhiều để nâng cấp được cái khả năng của bản thân lên. Và khi nào mà đạt được một cái thành quả nào đó thì mình sẽ chia sẻ với mọi người nhé. Mà mình hy vọng rằng là sắp tới thì mình sẽ có thật là nhiều vlog pha chế để có thể giới thiệu đến mọi người ha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã xem hết video này. Bye bye!